Người ta thường nói có con là điều hạnh phúc nhất trên đời, nhưng không ai nói với mình là mình có thể vừa hạnh phúc nhưng cũng cùng lúc có thể chạm đáy. Lớn lên dưới bóng cây rợp mát của những người phụ nữ rất yêu thương mình, tới khi mình trở thành một người mẹ, những cái bóng này khiến mình cảm thấy là mình chưa đủ hy sinh, chưa đủ cố gắng, chưa đủ chỉn chu để trở thành một người mẹ song toàn. Và với mọi nỗ lực để trở nên song toàn, mình dần mất cân bằng và mình lại khổ sở vì thấy mình không làm tốt hẳn một khía cạnh nào. Tất cả những gì mình học được trong hơn 2 năm qua thực ra cũng không có gì nhiều, nhưng mà không hiểu tại sao lại mất gần ấy thời gian mới có thể vỡ ra một cách thấm thía. Nên là mình viết ra chút ít ở đây để tự nhắc mình, và biết đâu là những điều này có thể có ích cho ai đó. Đến rồi à? Chịu đựng chất trang trại này. Hôm nay là một ngày siêu nắng. Hôm nay bọn mình cho Bốc đi xem trang trại ở ngoài đời vì Bốc ngắm trong sách nhiều quá rồi. Bốc thích bạn nào? Bạn nhẹ nhàng đúng không? Sao thích là thỏ bố đấy? Thỏ bố lớn hơn nữa. Bữa đấy còn nhìn thấy thỏ mẹ. Mình không ngại rét nhưng nói thật là mùa đông, chuẩn bị cho một chuyến đi ra ngoài với em bé khá là lỉnh kỉnh. Nhưng mà nhớ ngày xưa bố mẹ mình chịu khó đưa mình đi chơi như thế nào thì mình cũng cố gắng cho Bốc được đi chơi nhiều như thế. Niềm vui nếu mà không in được vào trí nhớ thì chắc cũng sẽ in vào tiềm thức. Giống như là khi mình vẫn có cảm giác dễ chịu xa xôi nào đó về lúc Diệp Linh đi sở thú với bố mẹ hồi bé, dù có nhớ được chi tiết gì đâu. Bạn cứ ăn gì? Con lại ụt. Con biết ăn gì? Hạt. Không phải là bạn mí gạ mình đâu. Bạn lợn hay bạn bực mình với bạn dê đấy. Tại tự nhiên bạn lợn đang ngủ xong bạn dê đi ra bạn ấn vào mông. Bạn lại ăn gì? Con nghĩ bạn ăn gì đấy? Bạn ăn cỏ. Bạn ơi, của con dê. Phân của bạn dê à? Phân bạn dê to hay bé đấy? Bé. Bé thế này. Đó. Thật có phân. Con trẻ sẽ dạy cho mình rất nhiều điều. Mình có nghe như vậy rồi nhưng mà vẫn bất ngờ về những gì Bốc ảnh hưởng tốt lên bố mẹ. Bốc cho bọn mình thấy thế nào là hoàn toàn ở trong hiện tại, kết nối với thế giới thật chăm chú. Em nhìn mọi thứ một cách không định kiến. Trước đây mình nghĩ trẻ con sẽ đem đến tiếng cười đơn thuần thôi, nhưng mà thực ra thì khi ngắm nhìn Bốc, mình lại nảy ra các ý tưởng sâu sắc. Nhiều khi mình không hiểu là mình với Bốc ai đang dạy ai nữa. Có sao không? Ây dây dây. Xem nhá. Ô. Con rửa tay đấy. Nào, tôi có gì đâu. Bạn ơi, tôi bỏng tôi có gì đâu. Được, bây giờ bạn này bạn ấy biết là mình đang chuẩn bị luận mặt rồi. Đấy, bạn ngồi đợi kìa. Oh no no no. No no. Đi đâu bây giờ? Rồi. Bé ơi. No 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 no. Sao đi? Nhiều cái cừu nhỉ? Nào là chuối. Không là chuối.
Chặng đường làm mẹ của mình cũng dễ dàng hơn nhờ may mắn có một người đồng hành luôn ghi nhận nỗ lực của mình và cố gắng giúp đỡ mình, dù chú thực sự rất là vụng về. Đôi khi mình cũng phải học cách bày tỏ nhu cầu thay vì im lặng gồng gánh vì nghĩ đó là việc của mình. Dù trong gia đình hay là công việc ấy, thì mình cũng thấy có điểm tương đồng thôi. Để mà mọi việc trôi chảy hơn thì mình phải có khả năng giao phó. Biết giao phó và đặt niềm tin vào người khác cũng là một kỹ năng mà mình phải luyện tập. Mà bố dạy là cái thứ ở xa thì gọi là gì? Ở đây hay là ở kia? Con cừu kia. Thế còn bình nước ở đâu? Bình nước ở đây, cái ở gần. Nhiều quá. Giống bạn nào đấy? Sợ quá. Đây lạnh đi. Phải nắng thích nhỉ không nhỉ? Mình tự thấy là mình cũng khá tích cực, hiểu bản thân và biết lựa chọn những gì tốt cho mình. Thế thì làm sao mà mình khổ được? Vẫn có mình bị cầu toàn. Mình nghĩ đối với những người cầu toàn thì có lẽ phải đạt đến một cái giới hạn nào đó thì tự nhiên mình mới hóa ra vấn đề là ở mình. Mình thử đứng ở góc độ khác để nhìn nhận lại, và chỉ cần thay đổi một ý niệm thôi là mình bỗng thấy mọi thứ cũng khá ổn mà sao từ trước đến giờ mình không nhận ra ấy. Thay vì nghĩ là sao mình kém quá, mình không có thời gian để làm chỉn chu những phần việc này, thì bây giờ mình lại nghĩ là bận thế này mà mình vẫn làm được gần này việc. Ôi sao mà siêu. Đấy là đối với bản thân. Còn đối với người khác thì mình còn thấy dễ hơn. Mình chấp nhận con người họ là tâm trí sẽ thoải mái luôn. Thay vì trách chồng làm mảng này không tốt thì hãy giao cho anh những cái mảng mà anh phát huy được bản thân. Thay vì lo lắng là con chơi bẩn thì bây giờ mình sẽ kệ luôn, tí đi về sẽ tắm một thể. Khi đi chơi thì chấp nhận là sẽ ăn linh tinh một chút, không cầu toàn. Con sẽ không thể vì một bữa này mà bị làm sao được. Kiều ơi, bây giờ một con phải gọi giống mẹ. Chị ơi. Còn bố thì sao? Tại bạn sau một lần cãi nhau cần phải có 5 kỷ niệm nó vui vẻ bù lại. Mày bốc nhìn thấy cảnh các bạn ạ. Tôi nhìn thấy bò đứng Những lúc nào bận ấy, thì lúc đấy mình lại nghĩ là ôi thèm về Việt Nam quá. Tại vì Việt Nam có các tiện ích, có gia đình hỗ trợ, có mọi thứ mình quen thuộc và chủ động. Bên này mình cũng quen thuộc nhưng mà tất nhiên là mình sẽ cảm thấy mình chủ động hơn ở đất nước của mình. Mẹ nhìn ngựa với cả bò mới đang giận nhau kìa. Đang dối nhau. Con kịp thấy mấy bạn cười chạy không? Không à? Tự nhiên chạy như là Chạy nhanh nhở? như về ăn cơm ấy. Giờ mệt quá nhở? Mệt quá là mình phải lên xe mình ngồi đỡ mẹ. Để mẹ hỏi lại lần sau bố mẹ gọi về bố có về luôn không? Có. Ôi yeah. Bố về đây. Bố về lại vui. Các bạn ăn ngoan nhá. Ngoan. Các bạn màu sắc hay nhở? Không phải bạn hát gì đâu, đấy là chú rồi, nó sao con hát gì đâu. Bốc gọi thỏ mẹ nhưng mà đây là Junior. Thôi đi thỏ bố. Bốc gọi là thỏ bố à? Thỏ mẹ màu trắng cơ. Đây là Aqua. Trước đây mình hay kêu ca là mệt mỏi, đau người, nhưng bây giờ thì mình không kêu nữa rồi. Mình cố gắng tiếp cận với những dịch vụ chăm sóc sức khỏe nhiều hơn, ăn uống rồi tập luyện một chút. Có thể chỉ là plank vài phút mỗi ngày thôi nếu mà bận quá. Nhưng mà mình bận thật, bận đến mức mà có một việc nhất thiết phải làm đấy là đi tắm ấy. Mà nhiều khi mình lại thấy đấy là phần thưởng cho mình. Hôm nay chỉ có đi nắn người thôi mà bạn này mới nhận ra là mình bị co vai quá nhiều vì ngồi máy tính này, dùng chuột nhiều nên bị đau cổ tay này. Mình bị stress nên là hơi siết cơ hàm, rồi là hay cúi nhiều để chăm sóc con nhỏ. Cứ mỗi đợt người mình lại vặn vẹo theo các kiểu khác nhau, kể từ hồi cho con tu ti cho đến lúc con biết chạy như bây giờ. Ça vous a peut-être un peu apaisé et détendu. C'est beaucoup mieux la place. Hein. Oui. Tuy hay tự trêu là 30 mấy tuổi rồi, già như quả cà, nhưng mà mình vẫn cảm thấy là mình khoảng 25 gì đấy thôi. Mình vẫn thấy mình trẻ và nhí nhối. Sang Pháp học khá là muộn nên là mình cũng hay chơi với các bạn trẻ hơn mình nhiều.
Mình thấy từ sau 25 gì đó thì mình không cố gồng cho trưởng thành một cách gấp gáp như hồi mới 20. Chắc là do mình vẫn còn là mẹ mới ấy, nên là chơi với các bạn vui quá. Nhiều khi mình chợt nhớ ra là mình là mẹ rồi và có con ấy, tí nữa phải đi đón nhá. Tối nay mình đi gặp nhóm bạn ở công ty cũ. Mình rất là mừng luôn, giọng mình cao như giọng bốc. Từ hồi mình và Natasha sinh em bé xong, mọi người cũng đều làm việc tự do ấy, mà rất bận nên là cũng có ít dịp gặp nhau. Bọn mình cập nhật cho nhau 1 tỷ chuyện về cuộc đời. Đây là những người khiến mình muốn quay lại đời sống công sở ấy. Nhưng thực sự mình không nghĩ là sẽ tìm được những người tốt và hợp với mình như thế này ở một nơi nào khác. Nếu như kiểu là chị nằm nghe âm thanh. Hôm nay chị cũng hình dung là mình sẽ làm một cái gì đấy kiểu ASMR, chứ còn chị không biết là em sẽ hỏi những câu kiểu deep deep. Mình đã trì hoãn việc đi therapy thực sự khá là lâu ấy, cho đến khi tâm lý mình kiểu khá hơn thật ấy, thì tự nhiên mình lại có dịp tìm đến với sound therapy. Mình cũng rất tò mò với những liệu pháp đặc biệt như thế này. Trước đó thì mình cũng đã thử nghe các âm thanh tần số này và vài kiểu âm thanh đặc biệt để mà giúp cho thư giãn ấy, thì mình cũng thấy khá dễ tiếp nhận. Ở cuối buổi thì mình đã lăn ra ngủ luôn. May là tự tỉnh dậy nên là cũng đỡ ngại. Mình nghĩ là trong chặng đường làm mẹ, dù là có người thân hỗ trợ hay không, có đi làm lại hay không, thì mình vẫn thấy hành trình này là một hành trình rất cô đơn. Điều này nghe thật lạ vì xung quanh mình có rất nhiều mẹ đúng không? Nhưng mà bức tranh của mình vốn có nhiều mảnh ghép đa sắc, giờ bỗng trở nên đơn điệu với các công việc không tên, các vòng lặp, làm cho cái cảm giác mình là ai bị mờ đi. Thỉnh thoảng mình cũng có những ngày như thế, nhưng mà bây giờ mình cũng hay tự nhủ trạng thái này là tạm thời thôi, và thực sự là mình đang làm tốt lắm rồi đó. Có một câu mình rất thích, đấy là nuôi con là việc gieo hạt cho một khu vườn mà bạn có thể sẽ không bao giờ ngồi trong bóng mát. Mình thấy bất ngờ vì một người đã từng chỉ biết cho bản thân như mình lại đã và sẽ cho đi vô điều kiện. Một hành động đúng là vượt khỏi bản thân của mình luôn ấy. Một điều rất đẹp sẽ xuất hiện ở tương lai, nhưng mà thậm chí mình có thể là còn không hiện diện ở đó để chứng kiến. Nên nếu có một giây phút nào mà mọi người cảm thấy bản thân nhỏ bé và thầm lặng ấy, thì thực sự là không đúng đâu. Nuôi dạy một con người là một trong những điều nhân văn và sâu sắc nhất mà một người có thể làm. Mẹ tuyệt vời, Bố tuyệt vời, bố đẹp trai, bố tuyệt trai, bố ngoan ngoãn. mẹ ngon quá. Cảm ơn bố. Hứa, Hứa, bố sẽ ngoan. mẹ rất ngoan. Đẹp trai quá. Ôi. Nghe cái tiếng chim. Ui, có các tiếng hoa. Rồi đi trước đi. Hôm nay Bốc đi học, còn bố mẹ thì nghỉ làm đi chơi buổi chiều với nhau thế này đấy. Đã cho bọn mình cái này mà chị không cho mình giá vé của người 26 tuổi. Quá đẹp rồi đấy. Beep for me please. Ông Albert Kahn là người đã tạo ra bảo tàng và mấy khu vườn này. Ông ấy là một người rất đặc biệt, nên là mình cũng muốn kể cho mọi người. Đầu tiên thì ông là một người rất giàu. Mọi người gọi ông là nhà sưu tầm ký ức, vì ông tài trợ cho dự án Les Archives de la Planète để rất nhiều nhiếp ảnh gia và quay phim đi khắp thế giới ghi lại con người, phong cảnh, phong tục tập quán. Và kho dữ liệu này tồn tại là vì Albert Kahn tin rằng nếu con người có thể nhìn thấy cuộc sống của nhau qua những bức ảnh và thước phim chân thực thì họ sẽ bớt đi những định kiến và tránh được chiến tranh. Một dự án rất là nghệ thuật và nhân văn với niềm tin là sự hiểu biết sẽ nuôi dưỡng hòa bình. Em muốn cái ảnh của em ở nhà cũng được chiếu như này. Không, mấy cái trông giống Hà Nội cực. Trông Paris xưa là trông sẽ kiểu Hà Nội. Những bức ảnh gốc thì thực ra là đen trắng, sau đấy họ mới đắp thêm màu vào. Cái này nhờ bà đồng nghiệp nói với anh. Bà bảo Photoshop tiền thân là đắp màu vào ảnh. Giống ảnh profile của họ chứ. Các chủ mắng cho đấy. Chào mừng các bạn đến với Nhật Bản. Xin mời hãy theo tôi. Nó đi Nhật Bản. Bọn mình đi chơi riêng cho thoải mái, nhưng nghĩ đi một tí thì lại nghĩ là ôi, chỗ này hay quá, có Bốc đi sẽ thích lắm đây.
nhưng mà phải đi riêng để có thời gian nói chuyện thực sự, chứ không phải vừa nói chuyện vừa nơm nớp canh chừng như mọi khi. Mọi người mang sách ra xong mọi người toàn xem cái gì khác ấy. Đấy, giống như cô này, cô mang sách ra xong cô ấy ngắm một đứa châu Á đang cầm gậy guộc quay phim này này. Ồ, lấy chồng, nó chỉ lấy em ở giữa thôi. Thì em lấy chồng cũng một thời gian rồi mà. Dùng một cái video quay karaoke này, thường là chỉ có thiên nhiên thôi. Thỉnh thoảng đang đi vườn ấy, anh uống nước kiểu này này. Hay cái là mình lại nhìn được cái cảnh bên trên mình không để ý. Hay, có những nhân vật trong anime ấy. Gặp mấy cái hòn đá giỏi thế. Nhưng sau đấy người ta phải chám gì để dính vào đúng không? Nhân viên toàn những người như bốc ấy, đặt từng viên Tỉ đá. mẩn à? Hồi bốc mấy tháng lớn nhanh như thổi, mình luôn cười cười nghĩ là chẳng mấy chốc là mình từ mẹ mới sẽ thành mẹ cũ thôi. Nhưng giờ mình nhìn xung quanh và bỗng nhận ra là mẹ nào cũng có thể sẽ mãi mãi là mẹ mới. Để con cứ lớn dần lên thôi, và kinh nghiệm đã có của mình lại không đủ dùng nữa. Nhưng những kinh nghiệm cũ của mình cũng có thể được nâng cấp lên cùng với sự tự tin mà mình đã có mỗi khi vượt qua một giai đoạn cùng với em bé. Vậy là cứ thế, mình lại đang học cái mới mỗi ngày. Các bạn mình mua trà sữa ở đâu anh ạ? Sao mà giỏi thế? Sao tìm được trà sữa đấy? Trà sữa lúc nào em cũng thèm. Dòng máu trà sữa chỉ trong người em. Chị bảo là anh rủ em vào bụi rậm thế em đâu còn nói gì. Đây có bao nhiêu thứ phải gọi là bụi rậm. Anh phải chọn một cái từ Thế nào? gây bất lợi cho anh. Tại đầu bạn đen đi. Đầu bạn đen. Đầu bạn Trong đen. rừng hệ sinh thái này là bụi rậm. Mấy người bạn trung niên của mình thường nói là càng cao tuổi thì thời gian sẽ trôi càng nhanh. Trước mắt một cái, em bé mới chào đời giờ đã chạy nhảy khắp nơi tìm hiểu thế giới. 2 năm trôi qua như một cái chớp mắt. Mình vừa học được nhiều điều, nhưng mà cùng lúc cũng cảm thấy là mình vẫn ngố y như nhiều năm trước. Có những điều tưởng như mình đã hiểu rõ, nhưng hóa ra vẫn còn nhiều năm nữa để thực hành. Như là mình thôi không đòi hỏi và đặt những mong đợi không thực tế nữa. Ví dụ như muốn con lớn lên nhưng mà cũng muốn con bé mãi. Muốn dành nhiều thời gian cho con, nhưng mà cùng lúc lại muốn làm quá nhiều việc. Khi nào mà mình hết những đòi hỏi vô lý này thì chắc là bình yên mới quay trở lại với mình. Vào năm 17 tuổi, chú từng tặng mình một quyển sách trong một cái tuyển tập ấy, là đời thay đổi khi chúng ta thay đổi. Mình hay đọc trẹo đi là đời thay đổi khi chúng ta thôi đấy. Giờ nghĩ lại thì câu nào cũng đúng thật. Mình hay là đời thì đều đang thay đổi mỗi ngày thôi.